Xin kính chào tất cả các bạn. Đây là cái cảnh quay từ flycam ở nhà máy Vinfast tại Mỹ. Địa điểm xây dựng nhà máy ở bang Bắc Carolina và nhà máy đã được khởi công từ ngày 28 tháng 7. Nhà máy sẽ dự kiến bắt đầu sản xuất xe từ năm 2025 và được xây dựng ở trên một cái khu đất rộng 733 ha. Công suất dự kiến của nó là một năm sẽ sản xuất được 150.000 xe ở giai đoạn 1. Đây là cơ sở sản xuất xe điện đầu tiên tại bang này và cũng là cơ sở đầu tiên tại Mỹ. Hứa hẹn này sẽ thúc đẩy cuộc cách mạng giao thông xanh mà Vinfast đang hướng đến. Khi đi vào hoạt động, nhà máy này sẽ là nguồn cung chính của Vinfast cho thị trường Bắc Mỹ, giúp hãng tối ưu hoạt động sản xuất kinh doanh. Và bên cạnh việc xây nhà máy này thì Vinfast cũng thúc đẩy cái mạng lưới kinh doanh, nhận diện thương hiệu thông qua hệ thống showroom và xưởng dịch vụ, tổ chức các cái sự kiện lái thử, trưng bày sản phẩm nhằm tiếp cận người tiêu dùng tại Mỹ. Và đây là những cảnh quay mà từ flycam do chính tay mình quay vào ngày 29 tháng 7, tức là sau khi Vinfast làm cái lễ khởi công nhà máy một ngày. Mời các bạn hãy xem toàn bộ cái khu đất dự án này được quay từ trên cao. Chắc chắn là tới đây thì mọi thứ nó sẽ thay đổi rất là nhiều và dự kiến là nhà máy đã đi vào sản xuất từ năm 2025, có nghĩa là cái nhà máy này xây dựng sẽ rất là nhanh. Xin mời tất cả các bạn cùng xem.
to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.